Ủa là nãy mua cái giả nữa là ngon rồi. Chạy bây giờ mới nhuyễn. Địa lý là nhiêu đó, trộn vừa làm vừa trộn rồi đó. Hôm qua ta làm đó, đấy hư cái chảo luôn rồi mẹ ta cho luôn chảo á. Hèn gì. Độ, mày quay phim hả? Vô. Mày để đem flash gì vậy? Quay phim rồi. Rồi mày. Rồi ok.